Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với OneGate News và đây là số phát sóng thứ 17. Trước khi bắt đầu nội dung của số phát sóng lần này, OneGate xin thông tin đến các bạn sự thay đổi về lịch phát sóng như sau. Để có thể thuận tiện cho việc tiếp cận và thông tin cập nhật đến đúng đối tượng người dùng, OneGate xin phép sẽ chia nội dung tin tức của hai mạng cơ khí và xây dựng xen kẽ theo từng tuần nhé. Nào, cùng bắt đầu với số phát sóng lần này của mạng cơ khí với mình nha. Mở đầu bản tin ngày hôm nay, OneGate xin thông tin đến các bạn về việc Trung tâm Đào tạo ủy quyền Autodesk ATC mở lớp học Inventor Professional nâng cao online. OneGate Việt Nam là đối tác ủy quyền duy nhất của Autodesk tại Việt Nam, có trung tâm đào tạo ủy quyền, cung cấp các khóa học từ cơ bản đến nâng cao dựa trên giáo trình chính hãng Autodesk. Sau chương trình ưu đãi combo khóa học Inventor dưới dạng video quay sẵn, tuần này Trung tâm đào tạo ủy quyền Autodesk ATC tiếp tục mở lớp Inventor nâng cao theo hình thức tương tác trực tiếp với giảng viên. Khóa học Inventor nâng cao rất phù hợp với những bạn đã hoàn thành khóa học Fundamental của trung tâm và có nhu cầu tìm hiểu về lệnh nâng cao trong Inventor Professional. Khóa học này cung cấp đến người dùng phương pháp thiết kế multi-solid và nhiều tính năng nổi bật trong Inventor Professional. Các module tự động hóa giúp giảm thiểu thời gian khi thiết kế. Thời gian đăng ký tính từ thời điểm hiện tại đến cuối tháng này. Các bạn vui lòng tham khảo đường link bên dưới phần mô tả để tìm hiểu rõ hơn về nội dung của khóa học, cũng như học phí, cách thức đăng ký và thời gian học cụ thể nha. Vào ngày 7 tháng 12 năm 2021, Autodesk sẽ phát hành giấy phép mới Name User áp dụng với phần mềm NetFab Local Simulation 2022. Việc thay đổi này sẽ áp dụng cho các đối tượng sau. Bắt đầu từ ngày 7 tháng 12 năm 2021, NetFab Local Simulation được chính thức phân phối với dạng Name User. Bắt đầu từ ngày 6 tháng 1 năm 2022, người dùng không còn được mua mới dạng License Multi-User nữa. Và bắt đầu từ ngày 6 tháng 8 năm 2022, người dùng không còn gia hạn được license dạng multi-user. Người quản lý số contract hiện có sẽ được thông báo về những thay đổi này vào tuần đầu tiên của tháng 12. Bất kỳ hợp đồng nào đến hạn sau ngày 7 tháng 12 sẽ có hai tùy chọn như sau. Để có thể gia hạn và sử dụng phần mềm dạng multi-user bản quyền 1 năm, người dùng phải gia hạn trước ngày 6 tháng 8 năm 2022. Trường hợp thứ hai là người dùng có thể chọn ngừng gia hạn hợp đồng dạng multi-user hiện tại và đăng ký dịch vụ cung cấp cho Name User có tên NetFab Local Simulation mới với mức giá thấp hơn. NetFab Local Simulation dạng Name User là ưu đãi mới không đủ điều kiện để chuyển đổi áp dụng theo chương trình Trade-in Offer. Một license multi-user sang hai license single user. Ngoài ra, NetFab Local Simulation 2022.0 dạng Name User không bao gồm các phiên bản trước của phần mềm này. Tiếp nối thành công của webinar về AutoCAD lần trước cũng như giúp khách hàng có thể tận dụng tối đa những khả năng của phần mềm này, OneGate xin thông tin đến các bạn, chúng tôi sẽ tổ chức buổi webinar về chủ đề tạo template và các phương pháp in ấn trong AutoCAD vào lúc 8 giờ tối ngày 9 tháng 12 năm 2021. Đến với webinar lần này, chuyên gia của OneGate sẽ giúp cho mọi người hiểu rõ hơn về tầm quan trọng của việc sử dụng template trong việc tiêu chuẩn hóa quy trình thiết kế của phần mềm AutoCAD. Bên cạnh đó là cách tạo ra và lưu trữ một template để sử dụng chung cũng như các phương pháp in ấn trong AutoCAD, giúp dễ dàng kiểm soát được chất lượng bản in trong quá trình in bản vẽ của sản phẩm. Link đăng ký tham gia webinar sẽ được đăng tải trên fanpage của OneGate trong thời gian tới. Các bạn có thể theo dõi để đăng ký tham gia cũng như có cơ hội được trao đổi các vấn đề mà bạn đang gặp với các chuyên gia của OneGate nhé.
Nếu ở những số trước, Quantcast đã giới thiệu đến các bạn rất nhiều những giải pháp hỗ trợ trong quá trình thiết kế sản phẩm, ở số phát sóng lần này, Quantcast xin gửi đến các bạn một giải pháp sẽ hỗ trợ trong quá trình thiết kế và quản lý sản xuất trong nhà xưởng của bạn. Với phần mềm Factory Design Utility sẽ cung cấp cho người dùng một công cụ mạnh mẽ trong quá trình thiết kế và bố trí các trang thiết bị trên mặt bằng nhà xưởng. Factory Design Utility sẽ giúp bạn có thể kết nối một cách chặt chẽ nhất giữa môi trường thiết kế 2D trong AutoCAD và thiết kế 3D trong Inventor. Với công cụ này sẽ giúp người dùng từ bản vẽ bố trí mặt bằng sẽ nhanh chóng tạo ra mô hình phân bố 3D các thiết bị và chi tiết trong diện tích nhà xưởng mà bạn đã thiết lập sẵn. Điều này sẽ cho phép bạn có một cái nhìn trực quan nhất có thể về không gian, từ đó tận dụng tối đa diện tích cũng như có những bố trí phù hợp trong nhà xưởng của bạn. Bên cạnh đó, với công cụ Project Analyst sẽ giúp các nhà quản lý mô phỏng được chuỗi dây chuyền sản xuất của nhà máy để đưa ra những phương án tùy chỉnh phù hợp, giúp kiểm soát và tăng năng suất của xưởng. Không dừng lại ở đó, bạn có thể tận dụng thêm sức mạnh của phần mềm Navisworks Manage để kết hợp các thông tin thiết kế liên quan đến xưởng của bạn như dữ liệu point file, mô hình Revit, mô hình Inventor để từ đó phân tích được những va chạm của các thiết bị máy móc so với không gian xưởng hoặc tạo ra khả năng tham quan các vị trí trong nhà xưởng ngay trên máy tính của bạn. Hiện tại, Autodesk không cung cấp đơn lẻ Factory Design Utility mà sẽ chỉ tích hợp trong bộ phần mềm Product Design and Manufacturing Collection. Nếu công ty bạn có đang tìm kiếm giải pháp để tiêu chuẩn hóa việc thiết kế và quản lý nhà xưởng của mình, hãy liên hệ với Quantcast để đội ngũ kỹ thuật của chúng tôi có thể tư vấn và hỗ trợ bạn nhé. Với câu chuyện thành công ngày hôm nay, Quantcast xin gửi đến các bạn câu chuyện về một trong những nhà cung cấp hệ thống lớn nhất thế giới cho lĩnh vực thực phẩm, đồ uống và dược phẩm. Đó chính là tập đoàn GAIA với thiết kế kinh doanh đáng ngưỡng mộ, Engineering for a Better World, kỹ thuật về một thế giới tốt đẹp hơn. Có trụ sở tại Đức, GAIA là một trong những nhà cung cấp dây chuyền và giải pháp quy trình lớn nhất được sử dụng trong các ngành công nghiệp thực phẩm, sữa, nước giải khát, dược phẩm. Các loại thiết bị và dây chuyền trong danh mục đầu tư của GAIA vô cùng lớn, bao gồm mọi thứ từ máy nén, van và máy bơm đến hệ thống chưng cất và lên men, thiết bị bay hơi và kết tinh, chất làm sạch và tiệt trùng. Trọng tâm chính là liên tục nâng cao tính bền vững và hiệu quả của quy trình sản xuất của khách hàng. Các nhà máy, quy trình và thành phần của GAIA giúp giảm đáng kể lượng khí thải carbon, sử dụng nhựa và chất thải thực phẩm trong sản xuất trên toàn thế giới. Cho dù bạn không phải là khách hàng của GAIA, bạn cũng sẽ thích cách giải quyết và các giải pháp của họ đưa ra. Các hệ thống của GAIA xử lý khoảng 1/3 số lượng ga và gần một nửa lượng bia của toàn thế giới. Một trong những yếu tố đem đến sự thành công của họ có thể kể đến là GAIA đã sử dụng Inventor và Valve để tạo hệ thống tùy chỉnh từ các thành phần tiêu chuẩn trong thời gian nhanh nhất. Việc sử dụng Inventor Professional kết hợp công nghệ tự động hóa iLogic trong Inventor, Autodesk Valve và chương trình One Engineering của GAIA đưa ra cải tiến mô hình để cung cấp cho các nhóm nội bộ khả năng tạo hệ thống tùy chỉnh tự động từ các thành phần tiêu chuẩn, chỉ với thao tác điều chỉnh các thông số thiết kế. Quy trình này đang được GAIA áp dụng giúp họ chuẩn hóa đáng kể quy trình làm việc. Đôi khi, quy trình này giúp giảm đáng kể thời gian kỹ thuật từ 3 tuần xuống còn 2 giờ đồng hồ. Đối với GAIA, một trong những khả năng quan trọng nhất trong Inventor là iLogic. Bộ công cụ chuyên biệt này cho phép các kỹ sư của họ nắm bắt và sử dụng lại các bộ phận và cụm lắp ráp nhất định thông qua thiết kế theo quy tắc. Với iLogic, các bộ phận có thể được cập nhật tự động dựa trên các trigger khác, chẳng hạn như thay đổi về hình dạng bộ phận hoặc một tham số thay đổi về giá trị. Tại GAIA, iLogic cung cấp một kết nối quan trọng giữa các hệ thống tùy chỉnh và các dịch vụ tiêu chuẩn hóa hơn của công ty. Sử dụng iLogic giúp các kỹ sư và nhà thiết kế có nhiều thời gian hơn để suy nghĩ về việc phát triển và đổi mới sản phẩm, vì họ không phải lo lắng về thiết kế hiện có. Họ có thể tập trung nhiều hơn vào việc phát triển sản phẩm mới và cải thiện thiết kế sản phẩm hiện có.
Điều này sẽ dẫn dắt GAIA đến sự đổi mới và cung cấp các giải pháp bền vững hơn. Định hướng tương lai, GAIA đang suy nghĩ về cách mở rộng lợi ích của việc nâng cao mô hình trực tiếp cho khách hàng với Autodesk Forge. Nền tảng này giúp bạn có thể truy cập dữ liệu thiết kế trên đám mây, với khả năng cho phép khách hàng đặt hàng các cấu hình của riêng họ theo cách mà các nhóm sản phẩm của GAIA thiết kế. GAIA tiếp tục sẵn sàng thu hẹp khoảng cách giữa các giải pháp theo yêu cầu riêng và hệ thống tiêu chuẩn hóa của Inventor và Valve. Để có thể tư vấn rõ hơn về tính năng tuyệt vời của Inventor và Valve, hãy liên hệ ngay với Quan Kết Việt Nam để chúng ta có thể hỗ trợ bạn nhé. Vừa rồi là tất cả những tin tức có trong số phát sóng lần này. Hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo. Chào tạm biệt.